Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, anh mang theo một ít gạo và dầu ăn cho mẹ con cô. Đó đều là những thứ rất quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày. Nhưng với Sakina, giữa những ngày phải lo xây nhà, chăm con và xoay sở từng khoản tiền nhỏ, một túi gạo hay chai dầu ăn cũng là sự giúp đỡ đáng quý. Cô mỉm cười cảm ơn. Không phải vì món quà quá lớn, mà bởi Sakina hiểu rằng trong lúc khó khăn, điều khiến người ta ấm lòng nhất đôi khi là việc vẫn có người nhớ đến bữa cơm của mẹ con mình. Ở trong nhà, Hakan được Sakina cho ngồi vào chiếc xe tập đi. Cậu bé đã lớn hơn trước. Đôi chân nhỏ bắt đầu muốn chạm xuống đất, muốn khám phá mọi thứ bằng ánh mắt ngây thơ của mình. Sakina vừa quan sát con, vừa bắt đầu công việc quen thuộc trong ngày. Hôm nay, cô lại làm món bánh nướng truyền thống của người du mục. Đó là món bánh giản dị, nhưng đã gắn với cuộc sống của Sakina từ rất lâu. Và cũng gắn với ký ức về một cuộc sống mà người ta có thể không có nhiều của cải, nhưng vẫn luôn biết cách tạo ra một bữa ăn ấm áp từ những nguyên liệu đơn sơ nhất. Sakina bắt đầu chuẩn bị bột. Đối với nhiều người, bánh nướng chỉ là một món ăn bình thường. Nhưng ở mỗi vùng đất, mỗi gia đình, cách làm bánh lại có những khác biệt riêng. Mỗi cách làm đều tạo ra một hương vị khác nhau. Và chính điều đó làm nên sự đặc biệt của món bánh nướng ở từng vùng quê. Có lẽ với Sakina, món bánh này không chỉ để ăn no, nó còn là một phần của ký ức, là điều nhắc cô nhớ rằng mình sinh ra từ cuộc sống du mục. Từ những ngày phải tự nhóm bếp, tự chuẩn bị thức ăn và học cách gìn giữ căn nhà bằng sự chăm chỉ. Dù đang bận nhào bột hay chuẩn bị bếp lửa, cô vẫn không để Hakan rời khỏi tầm nhìn của mình. Bởi với Sakina, mọi công việc cô làm đều bắt đầu từ các con. Cô cố gắng xây dựng cuộc sống mới cũng chỉ mong các con sau này có thể lớn lên trong một mái nhà bình yên hơn. Mùi bánh nướng dần lan ra khắp khoảng sân. Trong ánh nắng, trong tiếng gà ngoài chuồng và tiếng Hakan Bibo tập đi, căn nhà nhỏ của Sakina bỗng có thêm một chút ấm áp. Có thể cuộc sống của cô vẫn còn nhiều nỗi lo. Mảnh đất mới vẫn chưa xây xong. Chuyện với Karim vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng. Nhưng ít nhất trong khoảnh khắc này, Sakina vẫn đang làm điều cô biết rõ nhất. Dùng đôi tay của mình để giữ lại một bữa ăn, giữ lại nếp sống quen thuộc, và giữ lại cho Hakan một tuổi thơ. Có một mái nhà tuy đơn sơ nhưng luôn đầy tình thương. Trong lúc Sakina đang ngồi bên bếp nướng bánh, mùi bột chín thơm nhẹ lan ra khắp khoảng sân nhỏ. Nhưng đúng lúc ấy, một bóng người bất ngờ xuất hiện trước cổng. Đó là Murat. Đi cùng ông là ba đứa trẻ mà Sakina luôn nhớ đến từng ngày: Zoya, Rachel và Asam. Vừa bước vào, Murat đã nhẹ giọng hỏi: "Cô đang làm gì vậy?" Sakina đáp: "Tôi đang nướng bánh." Rồi Murat nói rằng ông đưa các con đến cho Sakina, bởi Karim đã rời đi từ sáng sớm. Nghe đến đó, Sakina không giấu được sự đau lòng. Cô nhìn các con, rồi nói: "Karim đã mang các con rời xa tôi. Vậy sao anh ta lại có thể bỏ mặc chúng? Sao anh ta không chăm sóc chúng?" Murat nói: "Cô là mẹ ruột của chúng mà. Karim không quan tâm đến các con thì cô phải chăm chúng chứ. Hãy để chúng ở lại căn nhà này." Nhưng câu nói ấy lại khiến Sakina nghẹn lòng. Rồi cô nói: "Nhà nào? Tôi còn nhà sao? Ông nhìn hoàn cảnh của tôi bây giờ đi. Karim đã dùng thủ đoạn lấy nhà của tôi. Tôi còn nhà nào để chăm các con đây?" Đó không phải là lời Sakina từ chối các con, mà là tiếng lòng của một người mẹ đang bị dồn đến bước đường cùng. Murat nói rằng Sakina nên đăng ký tài sản và đất đai của mình từ sớm. Ông cũng cho rằng lẽ ra Sakina cần nhận ra Karim là người không đáng tin. Nhưng Sakina chỉ biết đau đớn đáp lại: "Làm sao tôi biết được ý đồ của Karim chứ? Tôi muốn chăm sóc các con. Nhưng Karim đã bán nhà rồi. Giờ tôi không còn nơi nào để nuôi chúng." Dù vậy, nhìn ba đứa trẻ đứng trước mặt, cô vẫn không thể quay lưng. Sakina nói: "Tôi sẽ trông các con vài tiếng, nhưng chiều nay phải đưa chúng về lại." Murat nghe vậy, giọng nói cũng có phần mệt mỏi. Ông nói mình đã lớn tuổi, không thể chăm bọn trẻ mãi. Còn Karim, theo lời Murat, lại không quan tâm đến các con như một người cha cần phải làm.
Sakina nghe vậy càng buồn. Cô nói, nếu Karim ép tôi rời khỏi nhà, thì anh ta cũng phải có trách nhiệm chăm sóc các con. Đó là điều rất rõ ràng trong suy nghĩ của Sakina. Cô không bao giờ từ chối trách nhiệm làm mẹ. Nhưng Karim cũng không thể lấy các con rời khỏi cô, rồi lại bỏ mặc chúng khi bản thân bận việc khác. Sau đó, Sakina mời Murad vào nhà ăn sáng. Có lẽ dù đang giận dữ, cô vẫn giữ phép lịch sự của một người sống tình nghĩa. Nhưng Murad lắc đầu. Ông nói, cảm ơn, tôi phải đi rồi. Chiều nay tôi sẽ đưa các con về lại. Nhưng sợ các con sẽ giận cô đấy. Nghe vậy, Sakina không thể giấu được nỗi uất ức. Cô nói, không, tôi mới là người giận. Karim đã không chăm sóc tốt cho các con. Vậy mà anh ta lại đi giành con với tôi. Murad chỉ khẽ nói, được rồi, tôi đi trước đây. Chiều nay tôi sẽ đưa các con về nhà. Tạm biệt. Sakina cũng chào Murad. Trước khi ông rời đi, cô nhắc lại, chiều nay hãy đến mang các con về cho Karim nhé. Cánh cổng khép lại. Trong sân chỉ còn Sakina và 3 đứa trẻ. Nhưng lòng Sakina lúc này đã không còn nhẹ nhàng như trước. Cô nhìn Zoya, Rachel và Asam. Và có lẽ, chính vì những đứa trẻ ấy, Sakina càng phải cố gắng hơn nữa để giữ lại một mái nhà thật sự cho gia đình mình. Sau khi Murad rời đi, cánh cổng khép lại. Khoảng sân nhỏ lại yên tĩnh, chỉ còn tiếng bước chân của Zoya, Rachel, Asam vang lên trong nhà. Sakina đứng nhìn 3 đứa trẻ. Đã lâu lắm rồi, căn nhà này mới lại có tiếng nói cười của các con đông đủ đến vậy. Dù việc các con được đưa đến đây khiến lòng cô vẫn còn nặng trĩu vì những chuyện liên quan đến Karim. Nhưng trong khoảnh khắc này, Sakina không muốn để các con nhìn thấy sự mệt mỏi của mẹ. Cô chỉ muốn ôm các con vào nhà. Muốn bù đắp cho chúng bằng một bữa ăn nóng. Muốn để các con cảm nhận rằng, dù xảy ra bất cứ chuyện gì, căn nhà của mẹ vẫn luôn có chỗ cho các con trở về. Vừa vào trong, Sakina đã hỏi, các con đã ăn sáng chưa? Bọn trẻ đáp rằng chúng vẫn chưa ăn gì. Nghe đến đó, Sakina càng xót lòng. Cô nhanh chóng lấy món bánh nướng vừa làm ra. Những chiếc bánh còn nóng, thơm mùi bột và khói bếp. Cô mang thêm bơ, phô mai, rồi đặt mọi thứ xuống trước mặt các con. Bữa sáng không cầu kỳ, chỉ là bánh nướng, bơ và phô mai. Nhưng khi những đứa trẻ đói bụng được ngồi gần mẹ, được cầm chiếc bánh nóng trên tay, có lẽ đó đã là một niềm vui rất lớn. Sakina nhìn các con ăn, rồi nói với nhiếp ảnh gia, hôm nay tôi sẽ nấu một bữa trưa thật ngon cho các con. Lâu rồi tôi chưa nấu ăn cho bọn trẻ ăn. Câu nói ấy nghe thật giản dị, nhưng trong đó là cả nỗi nhớ mà Sakina đã mang theo suốt những ngày xa con. Một người mẹ không chỉ nhớ khuôn mặt của con, mà còn nhớ đứa nào hay làm nũng khi đói. Nhớ cả những bữa cơm đông đủ mà trước đây đôi khi cô từng nghĩ là điều bình thường. Đến khi các con không còn ở bên mỗi ngày, Sakina mới càng hiểu một bữa ăn gia đình quý giá đến nhường nào. Ăn sáng xong, Sakina để các con ở lại trong nhà vui chơi. Lũ trẻ nhanh chóng chạy khắp nơi. Đứa lấy món này, đứa mở món khác, đứa kéo đồ ra khỏi góc nhà, rồi lại bỏ đó để chạy sang chỗ khác. Chỉ một lúc sau, căn nhà vốn đã nhỏ lại trở nên bừa bộn. Đồ đạc nằm khắp sàn. Những vật dụng Sakina để gọn gàng trước đó bị lấy ra hết. Có những thứ bị đặt sai chỗ. Có những món lại nằm giữa lối đi. Sakina nhìn quanh, vừa mệt vừa buồn. Cô gọi các con lại rồi nhắc nhở. Các con thật vô lễ. Sao các con lại như vậy? Phải lễ phép chứ. Có lẽ quãng thời gian sống xa mẹ, thiếu đi sự chăm sóc và nhắc nhở đều đặn, đã khiến các con trở nên bướng bỉnh hơn trước. Sakina không muốn trách các con quá nặng lời, bởi cô hiểu trẻ nhỏ không thể tự lựa chọn hoàn cảnh của mình. Nhưng cô cũng không thể để các con lớn lên mà không biết giữ gìn nhà cửa, không biết tôn trọng những đồ dùng của mẹ. Một lúc sau, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia, năm sau Zoya sẽ vào lớp 1 rồi. Zoya vừa bị rụng một chiếc răng. Nhìn con gái lớn thêm từng ngày, Sakina vừa vui, vừa chạnh lòng. Zoya đã sắp bước vào một chặng đường mới. Sắp đến tuổi đi học. Sắp có những người bạn mới, những bài học mới. Nhưng Sakina chỉ mong rằng trong những năm tháng đó, Zoya sẽ không phải mang quá nhiều tổn thương của người lớn. Cô mong con được đến trường như những đứa trẻ khác. Được mặc quần áo sạch. Được cầm sách vở.
được trở về nhà sau buổi học và kể cho mẹ nghe những điều nhỏ bé trong ngày. Tóc các con đã rối bù. Có lẽ chúng đã chơi đùa cả ngày, không ai kịp chải tóc hay buộc tóc lại gọn gàng. Cô lấy lược ra, rồi ngồi xuống trước các con. Sakina chậm rãi chải tóc và tết lại từng bím tóc nhỏ. Đôi tay cô làm việc cẩn thận. Dù trong lòng còn nhiều lo lắng về đất đai, căn nhà mới và những áp lực chưa biết phải giải quyết ra sao, nhưng khi chạm vào mái tóc của các con, Sakina dường như chỉ còn là một người mẹ. Một người mẹ đang cố gắng làm cho các con gọn gàng hơn, đẹp hơn và cảm thấy mình được yêu thương hơn. Khi nhìn Rachel, Sakina không khỏi xúc động. Cô bé đã lớn hơn rất nhiều. Gương mặt cũng ngày càng xinh xắn, dịu dàng hơn. Sakina mỉm cười rồi nói với con là cô con gái xinh đẹp của mẹ. Hôn chào các cô chú khán giả đi. Rồi nói rằng con yêu mọi người nhé. Con gái, con yêu các cô chú khán giả nhiều thế nào? Rachel đáp bằng giọng trẻ thơ. Rất nhiều ạ. Câu trả lời ngây thơ ấy khiến không khí trong căn nhà dịu lại. Có lẽ những đứa trẻ vẫn chưa hiểu hết những phức tạp đang xảy ra quanh mình. Nhưng chỉ một nụ cười, một cái hôn hay một câu nói đáng yêu của các con cũng đủ khiến Sakina thấy mọi vất vả trong lòng được xoa dịu đi phần nào. Thế nhưng chỉ vài phút sau, Sakina lại thấy đồ đạc tiếp tục bị bày bừa. Cô quay sang Zoya, nhẹ nhàng nhưng nghiêm giọng. Zoya, con gái của mẹ, sao con làm nhà cửa bừa bộn thế này? Các con đừng chạm vào đồ dùng riêng của mẹ nữa. Đó không chỉ là lời nhắc về việc giữ gìn nhà cửa, mà còn là cách Sakina dạy các con rằng dù hoàn cảnh có khó khăn đến đâu, vẫn cần biết trân trọng những gì mình đang có. Bởi trong căn nhà này, từng món đồ đều được mẹ chắt chiu, hay những vật dụng nhỏ để trong góc nhà, đều là kết quả của những ngày Sakina phải tự mình tính toán và cố gắng. Đến gần trưa, Sakina bắt đầu chuẩn bị món thịt gà nướng cho các con. Mùi thịt gà dần lan ra khắp khoảng sân. Bếp lửa cháy đều. Những miếng thịt chuyển màu vàng thơm. Có lẽ Sakina muốn bữa trưa hôm nay trở thành một kỷ niệm đẹp. Không phải một bữa ăn vội vàng, mà là một bữa cơm mẹ tự tay chuẩn bị cho cả 4 đứa con. Khi món thịt nướng đã xong, Sakina gọi các con. Các con đi rửa tay, rửa mặt rồi vào ăn trưa. Lũ trẻ chạy đi làm theo lời mẹ. Sakina cũng hỏi, các con có muốn ăn sữa chua không? Nghe đến sữa chua, các con lập tức đồng ý. Bữa trưa hôm ấy không có bàn ăn lớn, nhưng có thịt gà nóng, có sữa chua, có những đứa trẻ ngồi sát bên mẹ, và có Sakina, người đã chờ rất lâu để được nhìn thấy các con ăn một bữa cơm đầy đủ trong chính căn nhà của mình. Đã lâu lắm rồi, Sakina mới được gần gũi với cả 4 đứa trẻ. Nhìn Zoya, Rachel, Asam và Hakan ở bên nhau, lòng cô tràn đầy hạnh phúc. Có thể căn nhà vẫn nhỏ, nhưng trong khoảnh khắc ấy, Sakina cảm thấy mình như đã có lại cả thế giới. Sau bữa trưa, Sakina bắt đầu dọn dẹp. Cô thu gom bát đĩa, quét lại những phần thức ăn rơi dưới sàn, sắp xếp đồ đạc về đúng chỗ. Công việc nhà chưa bao giờ ngừng lại. Nhưng hôm nay, Sakina làm mọi thứ với một tâm trạng khác. Bởi trong nhà có tiếng cười của các con, có những bước chân chạy qua chạy lại, có cảm giác giống như mái ấm này đã thật sự sống lại. Một lúc sau, bọn trẻ chạy ra khu vườn của Sakina chơi. Lâu rồi không trở về, các con rất thích thú khi thấy những cây rau, những gốc bí, những luống cây trong vườn đã lớn hơn trước. Có đứa chạm vào lá cây, có đứa chạy quanh những lối đất nhỏ. Khu vườn ấy không chỉ là nơi Sakina trồng rau, đó là phần đời mà cô đã tự tay chăm sóc mỗi ngày, tưới nước giữa nắng nóng. Và hôm nay, khi thấy các con vui vẻ chạy trong vườn, Sakina càng mong mình có thể giữ lại một khoảng sân rộng rãi cho gia đình. Một nơi các con được chơi đùa, được lớn lên gần thiên nhiên, được cảm nhận rằng dù mẹ có trải qua bao nhiêu khó khăn, vẫn luôn cố gắng tạo ra một mái nhà có nắng, có cây xanh và có niềm vui cho các con. Nhưng thời gian bên nhau trôi qua quá nhanh. Sakina hiểu rằng đến chiều, các con vẫn phải trở về nhà Karim. Cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia, chút nữa đưa các con đến nhà Karim giùm tôi, và bảo anh ta phải chăm sóc chúng cho tử tế. Khi Karim cướp căn nhà của tôi, anh ta có hỏi tôi phải đưa các con đi đâu sao? Tôi không muốn cãi nhau với Karim, nên hãy giúp tôi. Có thể đưa các con đến nhà Karim, rồi mua ít đồ ăn cho bọn trẻ giúp tôi, sau đó đưa bọn trẻ đến nhà Karim.
Cô không muốn đứng trước mặt Karim rồi lại xảy ra tranh cãi. Sakina không đòi hỏi điều gì quá đáng. Cô chỉ muốn Karim hiểu rằng đã là cha thì phải có trách nhiệm với các con. Không thể đưa các con rời khỏi mẹ rồi lại xem việc chăm sóc chúng là gánh nặng. Sakina quay sang Zoya, dặn con gái. Zoya, nói với bố con rằng mẹ con nói chăm sóc các con là trách nhiệm của bố. Sakina nhìn các con thêm một lần nữa. Rồi cô nhẹ nhàng dặn. Đi cùng chú nhiếp ảnh ra nhé. Chào tạm biệt các cô chú khán giả đi. Đi đường bình an nhé, con yêu. Những lời dặn dò ấy nghe thật bình thường. Cô không biết khi nào mới có thể giữ các con ở lại lâu hơn. Nhưng cô tin rằng một ngày nào đó, cả 4 đứa trẻ sẽ không còn phải rời đi sau mỗi buổi đoàn tụ ngắn ngủi. Và căn nhà của Sakina sẽ thật sự trở thành nơi các con được ở lại. Không chỉ trong vài giờ, mà là trong cả những năm tháng tuổi thơ bình yên nhất.